Xin chào mọi người nha. Thì hôm nay á, là mình sửa một con 16 chỗ nó hư cái bạc đạn. Nhưng mà đây, hôm nay mình mới mua một chiếc xe này. Mà về cái thằng này nè, cái thằng này nó bự hơn thằng Bi nhà tôi. Đó, mọi người thì thấy thân thì nó còn hơn thằng Bi đây. Nó chui xuống gầm, nó dùng cái xe này nó chạy. Hồi nhớ gãy cái bánh với mày. Thằng cô bắt đền đó. Đây mọi người, thì xe 16 chỗ thì hay hư cái bạc đạn lắm nha. Của cây lá. Đây thì hôm nay mình bảo dưỡng xe 16 chỗ. Cả nhà hỏi mình có sửa chữa 16 chỗ hay không thì là có nha cả nhà. Anh em nào có 16 chỗ, hôm nay mình nhận sửa luôn xe tải nha. Đó, nhưng mà đường của mình thì cấm giờ. Đó, anh em muốn sửa chữa tải thì đi ngoài giờ, tại vì mình có một cái bãi rất là to bên kia. Nhưng mà thì mình để mình sửa được. Đó, anh em nào mà cần sửa chữa xe tải 16 chỗ thì EV ngay cho cô gái sửa xe. Cảm ơn mọi người. Nhớ cái chừng gãi cái xe nha mà.